Và nói 5-7 củ và nghe xúc động 3 củ. Anh bù với em 500. Sao? Bù à? Đấy. Các bạn trả tiền rồi bù thế anh nhá. Tôi làm 2 phát. 2 phát. Đấy. Đẹp đấy. Con này về chơi cả cây cả chậu. Cây này khả năng anh Hải ra chợ là thích đấy. Có. Chê mạnh đấy. Đẹp cũng là một cách chê đấy. Con này khả năng anh Hải mà gặp là mua đấy. Chơi cái chậu luôn cũng được. Bên cạnh đầu cứ đòi mua chậu không? Mà mua chậu cũng được, tính tiền bằng tiền cả cây. Hai chị bạn lấy. Đây chậu này giá trị có cả đang trồng nó hợp. Độc đáo. Thế mà tôi cũng cần phải đắt. Chơi cái chậu không được mà. Anh ơi. Có đây. Ai chà. Sưa đỏ. Ui cái này bán theo cân đấy chứ, quý lắm. Cái này có lõi rồi đấy. Đúng rồi, cân. Vâng. Cái này bao tiền đấy chị? 8 triệu. Sưa đỏ đấy anh em ạ. Sưa đỏ. Nhìn xa từng cây cóc có cái sưa. Sưa đỏ. Đây này, cái này có lõi đấy. Nhiều lõi luôn rồi. Ui ôi rồi. Quá lõi chứ. Nhiều lõi luôn. Riêng cái chỗ mà lúa kia là đã thấy lõi rồi. Có tiền đấy. Chân bệ đẹp. Gỗ quý. Đẹp, đẹp đấy. Ui, tường vi đang hoa. Tường vi đang hoa. Đấy ra. Này, làm tí gỗ quý. Sưa đỏ đấy. Sưa đấy. Loại A1 đấy. A1. Ổi đẹp. Ổi kế. Xin mời khách. Mấy cây hoa đẹp quá. Hay quá. Đây. Ở đây có một cái cây xanh phải chạy ra một tí. Sạch sẽ. Đấy, hay đấy. Nhưng cái chậu này không hợp. Được. Con này thì rẻ thôi quý vị. Ở khu vực này thì cây nó sẽ rất là rẻ. Ôi giời ôi này. Bé tí mà quả to ghê này. Túc. Quả mênh mông luôn. Đi ra này một tí xem nào. Đúng rồi, ổi đẹp. Đây, một tí xem nào. Con này từ xa đã thấy đẹp rồi. Điền đấy. Uốn lượn, quấn quýt với nhau. Quá hay. Quá nét. Say đắm lắm. Để cho ông vào việc đi. Đi vòng ra đây xem nào. Ủa, có những cái cây mai cái gì, mai hạnh phúc cái gì này, to nhỉ. Hai cây này trồng hai bên thềm là được đấy. Cải tạo lại tí cho nó mướt. Không được cả một cặp to cao đều như này là cũng khó đấy quý vị. Cứ để ý xem nhé. Nó vào cảnh quan là cây này rất là đẹp đấy. Chất tình luôn. Hoa thì xanh tốt quanh năm. Hoa lá thoát thân. Giá vào gần nhà là mình cứ mua cái đôi này về đấy.
cho vào cái chậu chậu tròn cao ấy, nó để hai bên thêm, không hai cái này cân đấy, đẹp. Trời sướng hơn mộc đấy, mỗi tội không biết nó có thơm không, mình không để ý, có cái này gặp suốt mà không biết có thơm. Hình như là có một tí mùi nhẹ nhẹ. Không, cái cặp đấy được. Ôi, cái lộc vừng. Cái này bao tiền nhỉ? Anh ơi, anh Giai ơi, người ta hỏi cây Vạn Phúc bao tiền? Cây này nó gọi cây Vạn Phúc à? Cây này bao tiền cây đấy ạ? 1,2 triệu một cây à? Hay à? Chả mấy khi gặp cái đôi nó to này nhỉ? Mai hạnh phúc. Đúng rồi, quanh năm, lá xanh mướt quanh năm. Hiếm đấy. Toàn thấy những cây thấp thấp này. Này to cao này ít đấy. Đẹp. 1,2 triệu một cây. Xứng đáng. Trời thích hơn mộc. Bởi vì nó là hoa quanh năm mà. Đúng cây hạnh phúc thật. Hoa hạnh phúc. Ngọc Anh hay ngọc bút gì đây này. Lộc vừng hoa trắng. Sang chỗ này xem nào. Đi được một vòng trái đất rồi. Mở hàng chưa thầy? Đợt này cắm chốt ở đằng phía này xa quá nhỉ. Ôi uy tín quá, có hoa rồi. Lộc vừng có hoa này. Cái này bao tiền đấy không? Bao tiền phải không? 1 triệu à? Lộc vừng có hoa rồi, nhất bài rồi. Chuẩn rồi. Có cây không ra hoa đâu. Đấy. 1 triệu. Ồ đây rồi, hồng muội đây rồi. Muội hồng đây rồi. Cây này thì sao? 1,5 triệu à? À 4,5 triệu. Món này đang chuộng. Món này anh em chơi đang ngư chuộng, nhất là anh em đề co bàn trà thứ. Con này có đề co được, mặc dù là thân pháp và lực to đấy, cốt to nhưng mà đề co được, nó có cái dáng nghệ thuật. Lá đẹp đấy. Quá đẹp không ạ? Tôi thấy đẹp. Con này giá thế nào đấy không? 5 triệu à? Con này nhiều tiền nhất à? 5 triệu. Dễ này. Dễ nó cuốn này. À, con này cũng được. Con này đẹp đấy không ạ? Đấy. Có khách này, tên đẹp và có khách này. Chúc ông đắt hàng nha. Chả biết có mua hay không. Đi một vòng quý vị. Đi một vòng cho hết chợ thì ngồi uống nước. Lại đi về khu vực họp chợ. Ở bên này còn có Cắt bỉ. con này nhiều thịt này mua về là lãi rồi. Cắt được khi nào nhé?
phôi, làm phôi. Đây luôn cái này luôn chặt. Nhét luôn vào đây. Chuẩn luôn. Lấp lỗ châu mai. Ôi lấp đằng cả tảng biết. Thế vẫn nặng như nhau. Đấy. Ôi, Đấy. Thơm quá. 2 tay rồi, sắp đưa thêm một ngọn nữa là được rồi. Cái này được 3 vai đấy nhỉ? Đục. Cưa máy xẹt. Ra nhả cái đầu mà. Và vai à? Cắt ra cái đoạn vai làm cây. Làm luôn được một cây đẹp. Không đổ gì. Chỉ cắt cái này đi thôi nhưng mà cưa là không cắt được. Này cái đây chứ. À vâng, ngắm đây. Ngắm đây. Bán xong mình tuyên ra bảo mình mệt cái tiết ra mà lấy lại. Cộng 5 lít. Kìa. Ủa, bán rẻ quá, bán rẻ ra mà lấy lại. Thế là bao nhiêu anh Việt? Ba củ cộng chưa? Chưa ai cộng. À thế cộng 5 lít là 3 củ rưỡi à? Công nhận rẻ. 3 củ rưỡi, rẻ quá. Rẻ quá. Đấy anh em tàu nhanh 3 củ rưỡi công khai luôn. Đúng. Tí tiền về mà nuôi nha. Được cắt mấy phát là lãi rồi đã. 2 phát, 3 phát cả bạn. Vâng. Đấy, giời. Chuẩn. Bây giờ khoảng bao tiền là được? Đâu? Cái gì á? Nói đúng luôn. 2 triệu rưỡi. Ồ. Rẻ lắm đây. Rẻ thế còn gì nữa? Rẻ quá lại đâm lo. Thế bảo gì là rẻ bây giờ không được lãi mà chẳng. Thế mà phải nói 5-7 củ mà nghe có xúc động. 3 củ. Anh bù với em 500. Thế sao? Bù à? Đấy. Nó bao trả tiền rồi bù thế anh nhỉ? Tôi làm 2 phát. 2 phát không được. Anh 3 triệu anh cũng để gì đấy. À. Mua 3 triệu xong là còn mất cả chậu thì Bây giờ chú ta nói thì này tôi cần mua 8 triệu nó. không anh đổi nó khác. Đây tôi mua tiền này. Đổi thì khi ra tiền không đổi rồi. Tiền. Đấy. Tôi mua bằng tiền thì phải cộng tiền. 2 phát. 3 phát ấy. Sang ngang con xì này còn hơn con kia 5 lít. Đấy. Không bị nào. Chẳng lẽ mua 3 triệu không mua chậu thì bán cho anh 3 triệu. Không mua một cây không thôi. Thì cây thôi. À được. Chậu cây. 200 bạc cái chậu thì bao nhiêu rồi. Thế là sang ngang là vừa đủ luôn. 200 đấy. Con này đúng là về phải thay chậu khác. Chậu này không hợp. 200 cái chậu thì Chậu này không hợp. bắt chàng cho nó có 200 bạc. Được, trả chậu bớt được 5 lít là được rồi. Đây. Xong. Đang định về thì ở đây thấy cái ổi. Đối với một cây ăn quả như này thì là ngon rồi. Không có nhu cầu gì nó phải quá là đặc biệt. Đây tán rồi, dáng thế. Ok rồi. Ổi thì chắc chắn là có quả quý vị ạ. Đấy. Trước khi về kết thúc buổi chợ hôm nay, tác nghiệp nốt cái cây ổi này. Cái dáng này và có con tử duyên phết đấy nhỉ. Cái cây của ông nào mà để xa thế này. Được đấy. Hoàn thiện khá rồi. Tử duyên đấy.